Chào mừng đã quay trở lại. Hôm nay chúng ta có một chủ đề phải nói là khá lạ. Nghe có vẻ không liên quan lắm nhỉ? Vâng, Gia Cát Lượng thì có liên quan gì đến việc bán cước vận tải? Nghe như một câu đùa ấy, nhưng mà nó lại là trọng tâm của một bài viết rất thú vị mà chúng ta có trong tay. Một sự kết hợp bất ngờ, tôi cũng thấy vậy lúc đầu. Nhưng mà khi ngẫm lại thì lại cực kỳ hợp lý. Thật sao? Thật chứ, cả hai đều là những chiến trường đòi hỏi tầm nhìn xa, chứ không chỉ là phản ứng nhanh. À, ra là vậy. Nguồn tham khảo của chúng ta hôm nay có một cái tiêu đề rất kêu: Tĩnh và Nhẫn, tuyệt chiêu Logisales, chiến trường Logistics. Logisales, chắc là Logistics và Sale. Đúng rồi, một cách nói ngắn gọn. Và mục tiêu của chúng ta là mổ xẻ xem hai chữ này. Tĩnh là bình tĩnh, sáng suốt, và nhẫn là kiên trì, bền bỉ. Nó có thể giúp ích gì trong một cái ngành mà ba từ cửa miệng luôn là khẩn, gấp, lửa. Chính xác. Và bài viết này, nó đặt ra một ranh giới rất rõ. Nó phân biệt giữa một người gọi là sale leader, tức là người có chiến lược, Và một người kia là... và một người mà tác giả gọi rất hình ảnh là sale tổ hỏa nhập ma. Tổ hỏa nhập ma. Tức là người luôn trong trạng thái hoảng loạn, chỉ chạy theo xử lý sự vụ thôi. Cái hình ảnh đó thật sự rất quen thuộc. Tôi cá là nhiều người nghe đang gật gù đấy. Vậy thì cái phanh hãm đầu tiên để dập tắt ngọn lửa hoảng loạn đó chính là chữ tĩnh, đúng không ạ? Đúng vậy, chúng ta bắt đầu từ đó. Bài viết định nghĩa là tĩnh để tâm an, thấy rõ bản chất vấn đề. Nghe thì triết lý đấy, nhưng thực tế áp lực ngoài kia thì làm sao mà tĩnh cho nổi? Đó là một câu hỏi rất thực tế. Tĩnh ở đây không phải là ngồi thiền đâu. Nó là một khoảnh khắc dừng lại, có chủ đích. Dừng lại có chủ đích. Đúng, bài viết đưa ra một kịch bản rất kinh điển. Khách hàng gọi điện, giọng thì gay gắt nói rằng giá bên A chào rẻ hơn bên anh 50 đô. Ồ, tình huống quen thuộc. Thì phản ứng của một người tổ hỏa nhập ma là gì? Lập tức cuống cuồng đi xin sếp giảm giá, cố gắng khớp bằng được cái giá 50 đô đó. Và tự kéo mình vào một cuộc chiến về giá không hồi kết, bào mòn lợi nhuận của chính mình luôn. Chính xác. Nhưng người có tĩnh thì không. Họ sẽ hít một hơi thật sâu và thay vì phản ứng với con số, họ cố gắng tìm hiểu câu chuyện đằng sau nó. Cái khoảnh khắc tĩnh đó cho họ không gian để tư duy. Đây là lúc mọi thứ trở nên thực sự thú vị. Có một câu so sánh trong bài viết mà tôi thấy cực kỳ đắt giá. Câu nào vậy? Khách hàng bất động sản mua vị trí, khách hàng logistics mua sự ổn định và sự an tâm. Nó thay đổi hoàn toàn góc nhìn. Cuộc nói chuyện không còn là về ai rẻ hơn nữa, mà là về ai đáng tin cậy hơn. Đúng thế. Vì 50 đô tiết kiệm được có là gì đâu so với thiệt hại của một lô hàng bị trễ hẹn. Dạ, làm đình trệ cả một dây chuyền sản xuất trị giá hàng trăm ngàn đô. Đó, sự tĩnh giúp người bán hàng chuyển trọng tâm cuộc thảo luận sang cái vùng giá trị đó. Thay vì gửi một báo giá rẻ hơn, họ đặt một câu hỏi. Bài viết gợi ý một câu rất hay. Câu hỏi đó là gì ạ? Kiểu như là: em hiểu ạ, ngoài vấn đề giá, anh chị có còn mối lo ngại nào khác về rủi ro chậm trễ hay các vấn đề phát sinh không ạ? Hay thật, một câu hỏi đơn giản, nhưng nó ngay lập tức nâng tầm người bán hàng lên. Nó cho thấy họ quan tâm đến sự an toàn trong kinh doanh của khách hàng, chứ không chỉ chăm chót đơn. Nhưng liệu khách hàng có sẵn lòng chia sẻ những cái yếu huyệt đó không? Không phải lúc nào cũng vậy, dĩ nhiên rồi, nhưng nó mở ra một cánh cửa. Biết đâu, trong quá khứ họ từng bị một nhà cung cấp làm cho một vố đau điếm rồi sao? Cái nỗi đau đó nó vẫn còn âm ỉ. Khi mình hỏi đúng câu hỏi, mình cho họ cơ hội để chia sẻ. Và lúc đó, mình không còn bán giá cước nữa, mà là bán một lời cam kết và sự an tâm. Và sự an tâm đó đáng giá hơn 50 đô rất nhiều. Bài viết còn đẩy khái niệm này đi xa hơn với một cụm từ là tầm nhìn long chung. Thật sự ấn tượng cái cách tác giả biến một điển tích lịch sử thành chiến lược kinh doanh. Long chung ở đây không phải là chia ba thiên hạ, mà là hiểu chuỗi cung ứng của khách hàng hơn cả chính họ. Điều này nghe có vẻ hơi tham vọng. Liệu có thực tế không ạ? Nghe thì có vẻ quá sức, nhưng thực ra nó là việc đầu tư thời gian một cách thông minh. Bằng sự tĩnh, tức là không vội vàng đi tìm khách mới mỗi ngày, mình dùng thời gian đó để nghiên cứu sâu một vài khách hàng mục tiêu. Nghiên cứu những gì ạ? Họ nhập hàng từ đâu? Cảng chính nào họ hay dùng? Mùa cao điểm của họ là khi nào? Có quy định hải quan nào mới ở thị trường xuất khẩu có thể ảnh hưởng đến họ không? Đấy, khi mình đến nói chuyện với khách hàng không phải với một bảng giá, mà là với những phân tích như vậy. Thì mình đã không còn là một người bán hàng bình thường nữa rồi. Mình đã trở thành một nhà tư vấn, một đối tác chiến lược. Và các đối tác chiến lược thì không chỉ làm việc dựa trên từng chuyến hàng lẻ, mà họ hướng tới các hợp đồng dài hạn. Chính xác. Đó chính là sức mạnh của tĩnh đấy. Nó giúp mình chọn đúng chiến trường và thay đổi luật chơi. Như vậy, tĩnh là để chọn đúng chiến trường, để không sa vào cuộc chiến về giá. Nhưng mà có được tầm nhìn rồi thì bước tiếp theo chắc chắn sẽ gian nan hơn nhiều.
đó là lúc chúng ta cần đến chữ nhẫn, đúng không? Đúng rồi. Tôi phải bật cười khi đọc câu này trong bài. Sale Logistics không phải là bán gói mì tôm. Một câu ví von không thể chính xác hơn. Chu kỳ bán hàng trong ngành này cực kỳ dài. Dài đến mức nào ạ? Nguồn tham khảo chỉ ra, một hợp đồng vận tải lớn như FCL, hàng nguyên container ấy, hay LCL, hàng lẻ, có thể mất từ 3 tháng đến cả 1 năm để chốt. 1 năm? 1 năm! Nếu không có sự kiên trì của một người trồng trúc, như cách nói trong bài, thì hầu hết mọi người đã bỏ cuộc từ tháng thứ 2 rồi. 1 năm là một khoảng thời gian dài đến mức khó tin. Điều đó đòi hỏi một sự bền bỉ gần như là phi thường. Vậy sự nhẫn này biểu hiện trong thực tiễn như thế nào? Chắc không phải là cứ mỗi tuần lại gọi điện hỏi anh chị chốt chưa à? Không, chắc chắn không phải. Đó là sự phiền nhiễu, không phải là kiên nhẫn. Vậy thì phải làm sao? Bài viết đưa ra một lịch trình chăm sóc rất thông minh. Nó thể hiện sự nhẫn chủ động. Tuần 1, sau khi gửi báo giá, thì có một cuộc gọi follow-up nhẹ nhàng thôi. Ok, tuần 1. Tuần 3, đừng hỏi về giá nữa. Hãy gửi cho họ một cái case study, một nghiên cứu tình huống về một công ty cùng ngành đã giải quyết được vấn đề X nhờ dịch vụ của mình. À, cung cấp giá trị. Đúng rồi. Tháng 2, mời họ tham dự một webinar miễn phí về quy định hải quan mới. Tháng 4, gửi một bản tin cập nhật ngắn gọn về tình hình tắc nghẽn ở cảng Thượng Hải chẳng hạn, và gợi ý giải pháp. À, tôi hiểu rồi. Mỗi một lần tiếp cận đều phải mang lại một giá trị nào đó cho họ. Mình không đòi hỏi, mình chỉ cho đi. Thông điệp ở đây rất mạnh mẽ. Người khác bỏ cuộc, bạn vẫn âm thầm cung cấp giá trị. Khi những người bán hàng khác đã nản chí, bạn vẫn ở đó, kiên nhẫn và hữu ích. Đúng vậy. Điều hấp dẫn ở đây là nó dựa trên một quy luật tâm lý rất cơ bản, sự đáp trả. Khi mình liên tục cung cấp giá trị một cách vô điều kiện, đến một lúc nào đó, khi khách hàng thực sự có nhu cầu, họ sẽ cảm thấy có một món nợ ân tình vô hình. Và người đầu tiên họ nhớ đến. Vâng, sẽ là người chuyên gia đã kiên trì giúp đỡ họ suốt nhiều tháng qua. Tôi từng biết một trường hợp đấy. Một bạn sale đã theo một khách hàng gần 8 tháng. Cứ mỗi tháng bạn ấy lại gửi một bản tin phân tích thị trường. Đến khi công ty kia gặp khủng hoảng với nhà cung cấp hiện tại, người đầu tiên họ gọi chính là bạn sale kiên trì đó. Một câu chuyện rất hay. Nhưng bài viết còn đề cập một khía cạnh khác của nhẫn mà tôi nghĩ còn khó hơn nữa cơ. Là gì vậy? Đó là sự nhẫn nại khi có sự cố. Hãy tưởng tượng một kịch bản, tàu trễ, container kẹt ở cảng, phí lưu kho đang tăng lên từng ngày, và khách hàng thì đang gọi điện la hét trong điện thoại. Làm sao để nhẫn nổi trong tình huống đó? Đây chính là bài kiểm tra cuối cùng, là khoảnh khắc quyết định bạn là nhà cung cấp qua đường hay là một đối tác thực sự. Vì ai cũng có thể làm tốt khi mọi thứ suôn sẻ, đúng không? Chính xác. Bản lĩnh thật sự được thể hiện trong khủng hoảng. Nhẫn ở đây là khả năng chịu đựng sức nóng, chịu đựng sự tức giận của khách hàng mà không phản ứng lại một cách tiêu cực. Khó đấy. Rất khó, nhưng mình phải lắng nghe họ trút giận, thừa nhận vấn đề và sau đó tập trung 100% tâm trí vào việc tìm giải pháp. Sự nhẫn nại trong khủng hoảng sẽ xây dựng được lòng trung thành mà không một bảng báo giá rẻ nào có thể mua được. Và là khoảnh khắc biến một giao dịch thành một mối quan hệ. Vậy khi kết hợp cả hai yếu tố này lại, chúng ta có gì? Tôi khá thích thú với phần mẹo Logical cà khịa nhẹ trong bài. Phần đó cũng hài hước. Nó nói rằng sự chần chừ của khách hàng có thể khiến họ mất cả một lô hàng. Rồi tác giả kết luận, tĩnh giúp bạn thấy được rủi ro đó. Nhẫn giúp bạn đợi đến khi họ thấy được điều đó và quay lại với bạn. Một sự tổng kết không thể sắc sảo hơn. Nó cho thấy hai khái niệm này không hoạt động độc lập. Dạ là một cặp đôi hoàn hảo. Đúng, và nó dẫn đến câu chốt hạ của toàn bộ bài viết, câu mà tôi nghĩ là cô đọng nhất. Câu nào ạ? Tĩnh để thấy đúng đối tác, nhẫn để trở thành đối tác duy nhất. Wow, một câu nói rất mạnh mẽ. Với tôi ấy, vế đầu, tĩnh để thấy đúng đối tác. Nó giống như là một cái bộ lọc chất lượng cao. Một bộ lọc, đúng vậy. Thay vì chạy theo mọi cơ hội, mình dùng sự bình tĩnh để đánh giá xem ai mới là khách hàng thực sự phù hợp, người coi trọng sự an tâm, chứ không chỉ chăm chăm vào giá rẻ. Hoàn toàn chính xác. Đó là việc lựa chọn chiến trường một cách khôn ngoan. Còn vế thứ hai, nhẫn để trở thành đối tác duy nhất. Còn tham vọng hơn nữa. Tham vọng như thế nào? Nó có nghĩa là một khi đã chọn đúng, bạn dùng sự kiên trì, sự cung cấp giá trị không mệt mỏi để xây dựng một cái pháo đài quan hệ vững chắc đến mức bạn trở thành lựa chọn mặc định trong tâm trí họ. Nhưng liệu có thực sự tồn tại cái gọi là đối tác duy nhất không? Trong một thị trường mà khách hàng luôn có hàng tá lựa chọn và các đối thủ cạnh tranh thì luôn chào giá mới mỗi ngày, hay đó chỉ là một lý tưởng thôi? Đó là một câu hỏi rất hay. Duy nhất ở đây có lẽ không phải là độc quyền tuyệt đối, nhưng nó là vị trí ưu tiên số 1. À,
vị trí ưu tiên. Khi có một đối thủ đến chào giá rẻ hơn 20 đô chẳng hạn, khách hàng sẽ nghĩ 20 đô này có đáng để đánh đổi sự tin tưởng, sự hỗ trợ nhiệt tình trong khủng hoảng mà mình đã có với đối tác hiện tại không? Và câu trả lời thường là không. Trong 9 trên 10 trường hợp, câu trả lời sẽ là không. Sự nhẫn đã tạo ra một chi phí chuyển đổi vô hình nhưng cực kỳ lớn. Vậy tóm lại, sau khi trao đổi về nguồn tài liệu này, điều thực sự nổi bật với tôi là tĩnh và nhẫn. Chúng không phải là những đức tính đạo đức sáo rỗng. Không hề. Chúng là những công cụ kinh doanh chiến lược. Tĩnh là ống nhòm để nhìn ra, chọn đúng mục tiêu. Còn nhẫn là cuốc sẻng để đào một con hào thật sâu xung quanh mối quan hệ với mục tiêu đó. Một cách tóm tắt rất hay. Và tôi nghĩ rằng những nguyên tắc này có thể áp dụng rộng hơn rất nhiều. Ý anh là không chỉ trong logistics. Đúng thế. Bất cứ lĩnh vực nào đòi hỏi sự tin tưởng cao và các mối quan hệ lâu dài, từ tư vấn tài chính, bán phần mềm doanh nghiệp đều có thể hưởng lợi từ triết lý này. Nó đặt ra một câu hỏi lớn hơn về sức mạnh của sự điềm tĩnh và kiên trì trong một thế giới luôn tôn sùng tốc độ. Chắc chắn rồi. Và điều đó gợi cho tôi một suy nghĩ cuối cùng. Toàn bộ bài viết này đều tập trung vào góc nhìn của người bán hàng, đúng không? Đúng vậy. Nhưng nếu chúng ta lật ngược lại vấn đề thì sao? Nếu một khách hàng hiểu được giá trị của tĩnh và nhẫn, liệu điều đó có thay đổi cách họ lựa chọn đối tác logistics không? Liệu nó có giúp họ chuyển từ tư duy ai rẻ nhất thì thắng sang một tư duy chiến lược hơn, tìm kiếm một nhà cung cấp có thể mang lại sự ổn định và an tâm thực sự trong dài hạn? Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.